Welcome to the program English for Beginners. This is lesson 20. Today, we are going to practice using number to talk about time in English. Let's get started. Trong bài này, chúng ta sẽ cùng học cách hỏi về thời gian và cách trả lời nhé. Đồng thời, ở phần cuối, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nói giờ để luyện tập thành phản xạ. Đầu tiên, khi hỏi về thời gian, nếu các bạn muốn biết mấy giờ rồi, thì cách đầu tiên, cách thứ nhất, mình có thể hỏi là What time is it? What time là mấy giờ? Nó là is it ở đằng sau. Và đây có thể có nối âm giữa động từ to be is và từ it thành is it. What time is it? Như vậy. What với chữ T có thể nối sang từ time ở phía đằng sau. What time? Again. What time? What time is it? Again. What time is it? Là mấy giờ rồi? Ngoài cách này ra, chúng ta có thể hỏi cách thứ hai cũng tương tự như vậy, đơn giản là mình hỏi là What is the time? What is the time? Cũng là mấy giờ rồi? Chúng ta cùng ôn lại hai cách hỏi. Cách đầu tiên, What time is it? What time is it? Mấy giờ rồi? Cách thứ hai, What is the time? What is the time? Từ what với từ t, âm t ở cuối có thể nối sang động từ to be. Các bạn chú ý ở điểm này. What is the time? Thì đây là hai cách hỏi rất phổ biến trong tiếng Anh. Ngoài ra còn một vài cách nữa nhưng mình chưa giới thiệu vội. Các bạn hãy làm quen với hai cách này nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng thực hành cách hỏi giờ và trả lời giờ trong tiếng Anh. Ví dụ các bạn muốn biết bây giờ là mấy giờ rồi, chúng ta hỏi theo cách đầu tiên. What time is it? What time is it? Mấy giờ rồi? Và nếu chưa quen thì các bạn có thể nói chậm thôi cũng được. What time is it? Mấy giờ rồi? Và giả sử bây giờ là 7 giờ thì các bạn có thể trả lời là It is 7 o'clock. Again, it is 7 o'clock. Các bạn trả lời dùng từ it làm chủ ngữ giả với động từ to be is ở đằng sau. It is 7 o'clock. Và từ it is thì có thể nói tắt thành it's trong tiếng Anh. Mình cùng trả lời lại. 7 giờ rồi là It's 7 o'clock. One more time. It's 7 o'clock. Thì trong trường hợp này từ it's với âm s có thể nối sang 7 ở đằng sau luôn. It's 7 o'clock. Như vậy. Say it again. It's 7 o'clock. Các bạn chú ý là với giờ chẵn thì chúng ta mới dùng o'clock ở phía đằng sau nhé. Và giả sử lúc 7 giờ là giờ để mình làm việc gì đó thì mình có thể dùng là It's time to do something. It's time to do something. Giả sử 7 giờ là giờ thức dậy rồi chẳng hạn, thì thức dậy trong tiếng Anh mình có từ wake up. Đó là giờ phải thức dậy rồi thì mình nói là It's time to wake up. Again, It's time to wake up. Chúng ta cùng hỏi lại mấy giờ rồi? What time is it? Again. What time is it? 7 giờ rồi. It's 7 o'clock. Again. It's 7 o'clock. Đã đến giờ phải thức dậy rồi. It's time to wake up. It's time to wake up. Các bạn chú ý bật hết tất cả các âm ra nhé. Mình cùng thực hành thêm một vài ví dụ nữa về cách hỏi giờ và trả lời giờ nhé. Chúng ta lại hỏi What time is it? Again. What time is it? Là mấy giờ rồi? Khi nếu 8 giờ rồi chúng ta sẽ trả lời It's 8 o'clock. It's 8 o'clock. Và khi các bạn nói liền từ is với từ 8 có thể có nối âm It's 8 o'clock. Như vậy thì tùy các bạn muốn nói liền hoặc nói tách thì các bạn có thể chọn một trong hai cách. Giả sử như bản thân mình để muốn làm rõ thì có thể mình sẽ nói tách ra chứ mình không nối âm ở trong trường hợp này. It's 8 o'clock. Đã 8 giờ rồi. Again, it's 8 o'clock. Còn nếu các bạn muốn nối âm có thể nói là It's 8 o'clock. It's 8 o'clock. Thì có thể nói It's 8 o'clock. Nối âm is
âm SC sang từ it, và âm T ở cuối từ it sang từ o'clock ở phía đằng sau. Chúng ta cùng nối lại. It's 8 o'clock. Còn nếu không muốn nối để gây rối thì các bạn có thể tách ra từng phần. It's 8 o'clock. Again. It's 8 o'clock. Very good. Đến giờ để đi học rồi, mình có thể lại dùng là it is time, hay nói tắt là it's time. It's time to go to school. It's time to go to school. Đến trường chúng ta dùng cụm go to school. School. Các bạn đặc biệt chú ý từ trường học trong tiếng Anh nhé. Ở đây là âm S và K ở đầu, nên mình bật âm SC rồi bật chữ K sk, sk, như vậy. Và đặc biệt âm ở giữa là âm U, nên mình nói là school, school. Sau đó đẩy lưỡi chữ L ở cuối của từ. School. Again. School. Very good. Đã đến giờ đi tới trường. It's time to go to school. Mình sẽ nói chậm để các bạn bắt chước theo nhé. It's time to go to school. Very good. Chúng ta cùng hỏi lại. What time is it? Again. What time is it? 8 giờ rồi. It's 8 o'clock. Again. It's 8 o'clock. Đã đến giờ phải tới trường rồi. It's time to go to school. Again. It's time to go to school. Very good. Mình cùng thực hành thêm một vài trường hợp nữa. Các bạn cùng nhìn lên màn hình và nói luyện theo mình luôn nhé. What time is it? What time is it? It's 12 o'clock. Again. It's 12 o'clock. Đã đến giờ ăn trưa rồi. It's time to have lunch. It's time to have lunch. Again. It's time to have lunch. One more time. It's time to have lunch. Very good. Tiếp theo, các bạn hãy nhìn lên đồng hồ trên màn hình. What time is it? What time is it? 3 giờ rồi đúng không? Vậy nên chúng ta trả lời là It's 3 o'clock. 3. Các bạn chú ý số 3. Mình đưa lưỡi ra phía bên ngoài và đặc biệt sau đó thì kéo lưỡi chữ R vào. 3. It's 3 o'clock. Again. 3. 3. Mình liên tục đưa lưỡi đẩy hơi. Các bạn chú ý âm này. 3 giờ rồi sẽ là It's 3 o'clock. Again. It's 3 o'clock. Và giả sử đã đến giờ chơi rồi thì chúng ta có thể nói là It's time to play a game. One more time. It's time to play a game. Play. Play. Game. Game. Các bạn chú ý bật hết âm nhé. It's time to play a game. Very good. Tiếp theo các bạn lại nhìn lên màn hình, nghe mình hỏi và trả lời. What time is it? What time is it? It's 4 o'clock. Very good. Say it again. It's 4 o'clock. Và đến giờ này là giờ chúng ta hát chẳng hạn, thì chúng ta có thể nói là It's time to sing a song. Again. It's time to sing a song. Động từ hát sing, âm SC có âm in và âm ở cuối nghe như âm N. Sing như vậy. Sing, âm SC bành miệng. Bài hát song. Song tận cùng cũng tương tự như vậy, nghe như âm N ở phía cuối. It's time to sing a song. One more time. It's time to sing a song. Very good. Trong phần này, chúng ta sẽ cùng nhìn hình và nhìn vào đồng hồ để trả lời về giờ. Các bạn chú ý quan sát hình cái đồng hồ hiện ra chỉ vào mấy giờ thì các bạn nghe câu hỏi của mình và trả lời nhé. Đầu tiên, What time is it? It's 5 o'clock. It's 5 o'clock. The second one, What time is it? What time is it? It's 5:30. It's 5:30. The next one. What time is it? What time is it? It's 7 o'clock. It's 7 o'clock. What time is it?
What time is it? It's 7:10. It's 7:10. What time is it? It's 7:15. It's 7:15. What time is it? It's 7:30. It's 7:30. What time is it? It's 7:45. It's 7:45. What time is it? It's 8:05. It's 8:05. What time is it? It's 8:10. It's 8:10. What time is it? It's 8:15. It's 8:15. What time is it? It's 8:30. It's 8:30. What time is it? It's 8:40. It's 8:40. What time is it? It's 8:45. It's 8:45. What time is it? It's 9:08. It's 9:08. What time is it? It's 9:35. It's 9:35. What time is it? It's 9:40. It's 9:40. What time is it? It's 9:50. It's 9:50. What time is it? It's 11:15. It's 11:15. What time is it? It's 11:30. It's 11:30. What time is it? It's 11:45. It's 11:45. What time is it? It's 12:15. It's 12:15. What time is it? It's 12:30. It's 12:30. What time is it? It's 12:45. It's 12:45. Vừa rồi mình đã cùng các bạn luyện và thực hành cách nói giờ trong tiếng Anh. Bây giờ các bạn hãy xây dựng một bài nói của mình từ đầu ngày đến cuối ngày, từ 1 giờ hay từ 5 giờ sáng tới cuối ngày là lúc mấy giờ thì các bạn làm gì nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong bài tiếp theo. Goodbye, see you next time.